1, 2, 3, 7 quả cam. 1, 2, 3, 8 quả cam. Mọi ánh mắt đều đổ dồn vào thỏ em. 7 trái và 8 trái, tổng cộng là 16 trái. Không đúng rồi. Dạ, kết quả là em thử lại lần nữa nha. Dạ là 15. Chính xác, chúc mừng con. Giỏi quá, em làm được rồi. Đây là phần thưởng xứng đáng cho sự cố gắng của con. Con cảm ơn bác Vịt.